Hello everyone, my name is Phạm Thị Xuân Dung. Nice to see you again. Xin chào tất cả các em, cô là Phạm Thị Xuân Dung. Rất vui được gặp lại các em trong bài học trên truyền hình ngày hôm nay. Today we will come to Unit 11, Changing Roles in Society, Skills 1. Hôm nay chúng ta sẽ đến với đơn vị bài học số 11, sự thay đổi vai trò trong xã hội, Skills 1. Before we start, let's watch a video clip and answer the questions. What is the video clip about? Trước khi bắt đầu, chúng ta hãy xem một đoạn phim ngắn và trả lời câu hỏi của cô. Đoạn phim ngắn này nói về điều gì? As you can see, the video clip mentions the changing roles of women in society. This is also our lesson's topic today. Như vậy, các em có thể thấy đoạn phim ngắn đề cập đến sự thay đổi vai trò của phụ nữ trong xã hội. Đây cũng chính là chủ đề của bài học hôm nay của chúng ta. Now, let's come to the vocabulary. Bây giờ ta hãy đến với từ vựng. Let's learn some new words. Look at the pictures. The man saw an accident, right? So, what do you call a person who sees an event happening, especially a crime or an accident? That is witness. It is also a noun and a verb. Listen. Witness, witness. In Vietnamese, it means nhân chứng or chứng kiến. Nếu nó là danh từ, ta dịch là nhân chứng. Nếu nó là động từ, ta dịch là chứng kiến. Now, tell me the English word which means the member of a family who earns the money that the family needs. That is breadwinner. Listen. Breadwinner, breadwinner. What is the Vietnamese equivalent? We have trụ cột gia đình. Next. Look at these pictures. What is on his back? He is carrying something very heavy, right? And we call this burden, right? Listen. Burden, burden. What is the Vietnamese name? We have gánh nặng. And as you can see, this man has to pay a lot of fee. So we call this financial burden. And in Vietnamese, we say gánh nặng tài chính. Listen. Financial burden. Now, when you are happy and satisfied with what you have, you are content. Listen. Content, content. It means hài lòng. Now, can you tell me the English word which means độc nhất?
You can find the word only, right? But here we have another word. That's a soul. Listen. Soul, soul. Look at this example. She failed her exams and was consequently unable to start her studies at college. So look at the word. Listen. Consequently, consequently. What does it mean in Vietnamese? It means vì vậy or kết quả là. Now we will listen one more time and then you will write down these new words. You can open your notebook to copy down the words. Listen. Witness. Breadwinner. Burden. Financial burden. Content. Soul. Consequently. I give you some time to copy down the words. Alright, have you finished? Now it's time to close your notebooks and we will do some checking. What do you have to do? You have to match the words and phrases with their definitions or synonyms. Bây giờ chúng ta hãy gấp sách vở lại và chúng ta sẽ kiểm tra lại những gì ta vừa mới học. Chúng ta sẽ nối những từ hoặc những cụm từ với định nghĩa hoặc là từ đồng nghĩa của chúng. How many words are there? There are 6 words and also 6 definitions and synonyms. Now, let's start. Number 1, we have witness. So, it's go with D. It means see something happen. Number 2, breadwinner. It means a person who supports their family with the money they earn. Number 3, content. It means satisfied. Number 4, what is the answer? Very easy, right? The synonyms is only. How about the definitions for financial burden? Number 5, go with A. And number 6, easy too, right? We have 6C. It means therefore or as a result. So the answers is 1D, 2E, 3B, 4F, 5A, and 6Cs. Alright, now let's come to the reading test. Our reading test today has the title E, Changes to Come. What the changes and how. Như vậy, văn bản đọc của hôm nay của chúng ta có tựa đề là những thay đổi đang đến. Những thay đổi nào và như thế nào chúng ta sẽ cùng tìm hiểu. Let's look at page 66 in your textbook. Task 2B first. Trước tiên chúng ta hãy nhìn vào bài tập số 2B, trang 66 trong sách giáo khoa của chúng ta. Tại sao lại như vậy? Bởi vì đây là bài tập đọc hiểu. Và lời khuyên của cô là chúng ta nên đọc câu hỏi trước khi đọc bài đọc hiểu. Để làm gì? Để định hướng trước hoặc hình dung ra những gì mình cần đọc. Now, how many sentences or how many questions are there? We have 6 questions, right? Now, let's look at the questions word. Alright, so we have what, how, and which. Như vậy các em hãy nhìn vào những câu hỏi đây. Chúng ta thấy có bao nhiêu câu? Ta có 6 câu hỏi và những từ để hỏi. Bắt đầu những câu hỏi này là những từ nào? Ta có what, how, which. Vậy thì những câu hỏi này thuộc thể loại câu hỏi gì? In English, we say factual questions. Câu hỏi lấy thông tin. Vậy thì những câu hỏi lấy thông tin, mục đích để làm gì? Mục đích để đọc, để tìm thông tin chi tiết, specific information. So how to do this type of questions? Vậy thì làm bài tập dạng như thế này chúng ta phải làm gì? First, find the keywords in the questions and in the reading test.
tìm từ khóa trong câu hỏi và trong bài đọc. What for? Because the keywords in the questions are the clue to find the answer in the reading test. Bởi vì những từ khóa trong câu hỏi sẽ là manh mối để tìm câu trả lời trong bài đọc. Okay? Now, we will listen and read the passage. Open your book and read. Developing countries have witnessed enormous changes in their societies, and the most fascinating one, no doubt, is the ever-increasing involvement of women in education and employment. More and more women in these countries are entering university, getting higher education degrees, and going out to work. They are no longer content with staying at home, in the sole role of a housewife. This dramatic change will greatly affect the socio-economic picture of these countries. Here we have the word no doubt. It means chắc chắn, không nghi ngờ gì nữa. With more women going out to work, the financial burden of the male breadwinners in the family will be reduced. However, along with this, they will no longer be the dominant figures, the sole decision makers, and will learn to share the housework. This change will certainly be advantageous for children. They will get more affection and care from their fathers. They will also learn to be more independent since both parents will work. The service sector will therefore be the first to be challenged. There will be greater demand for childcare provision, convenience foods, housework services, and after-school activities and tutoring services. With higher education and more money to spend, people will be expecting better quality services and higher living standards. This consequently will help to develop the country's economy. Alright, finished reading. Now let's answer the questions. Let's come to number 1. What is seen as a fascinating change in developing countries? Điều gì được xem như là sự thay đổi thú vị ở các nước đang phát triển? The keywords are what, change, and developing countries. Can you find these keywords in the reading test? Yes. Look at paragraph number 1. We have developing countries, changes, the most fascinating one, and is. Alright? Như vậy chúng ta đã tìm thấy những từ khóa nằm ở câu đầu tiên của đoạn thứ nhất. Vậy thì chắc chắn câu trả lời sẽ nằm ở đây. Những nước đang phát triển đã chứng kiến những sự thay đổi to lớn trong xã hội của họ. Và sự thay đổi thú vị nhất, không còn nghi ngờ gì nữa, là sự tham gia ngày càng nhiều của phụ nữ trong giáo dục và tuyển dụng. So here we have the word involvement. It means sự tham gia. So our answer is the ever-increasing involvement of women in education and employment. Questions number 2. What will be affected by the change? Điều gì sẽ bị ảnh hưởng bởi sự thay đổi này? The keywords are what, affected. And we can find the keywords in the reading test where the last sentence of paragraph 1. This dramatic change will greatly affect the socio-economic picture of this country. Socio-economic picture, we can say bức tranh kinh tế xã hội hoặc là tình trạng kinh tế xã hội. Sự thay đổi sâu sắc này sẽ ảnh hưởng rất lớn đến tình trạng kinh tế xã hội của những đất nước này. So this is also our answer. So we have the dramatic change will greatly affect the socio-economic pictures of this country, or shortly by saying the socio-economic pictures of these countries. Questions number 3. How will the roles of the males in families change? Như vậy, vai trò của những người đàn ông trong các gia đình thay đổi như thế nào? Can you find the keywords? How, roles of the males, and where are the keywords in the reading test? We have the change also a keyword too. We have paragraph 2. Now look at paragraph 2. We can only find one keyword that are the same. That is the male. But here, I also underline the word breadwinner. Why? Because it's also the role of the male. Các em có thể tìm thấy từ khóa ở đấy, đó là chữ male được lặp lại trong đoạn 2, nhưng
cô cũng gạch chân luôn chữ breadwinner. Vì chữ breadwinner thể hiện cụ thể vai trò của người đàn ông chính là trụ cột trong gia đình. Như vậy ta có thể tìm được câu trả lời nằm ở câu này. With more women going out to work, the financial burden of the male breadwinner of the family will be reduced. However, along with this, they will no longer be the dominant figures, the sole decision makers, and will learn to share the housework. Với ngày càng nhiều phụ nữ ra ngoài làm việc, gánh nặng các tài chính của những người đàn ông trụ cột gia đình trong gia đình sẽ được giảm đi. Tuy nhiên, cùng với điều này, họ sẽ không còn là những người có vị thế áp đảo, không còn là những người ra quyết định và sẽ học cách để chia sẻ công việc nha. So here we have the word decision maker, it means người ra quyết định. So, can you answer the questions now? Here is the answer. The financial burden will be reduced. However, they will no longer be the dominant figures and will learn to share decision making and the housework. Question number 4. What will the children learn when their mothers go out to work? Những đứa trẻ sẽ học được điều gì khi mẹ chúng ra ngoài làm việc? The keywords are what children learn. And where can you find the keywords? In paragraph 2, we have the last sentence, we have the word learn, right? So, we say, they will also learn to be more independent since both parents will work. Chúng cũng sẽ học được cách trở nên độc lập hơn bởi vì cả bố mẹ đều làm việc. So, we can say, or we can answer, they will learn to be more independent. Question number 5. Which economic sector will be challenged first by the change? Lĩnh vực kinh tế nào sẽ bị thách thức đầu tiên bởi sự thay đổi này? Tell me the keywords. The keywords here is which economic sector will be challenged first. Now, look at paragraph number 3. We have this sentence, right? So the keywords are the same here. So this sentence will be our answer. The service sector, therefore, will be the first to be challenged. Như vậy câu này sẽ là câu trả lời của chúng ta. Lĩnh vực dịch vụ do đó sẽ là lĩnh vực đầu tiên bị thách thức. We can say shortly, chúng ta có thể trả lời ngắn gọn, the civic sector or the civic sector will be the first to be challenged. Okay, now the last questions. How will the country's economy benefit from this change? Vậy thì nền kinh tế của các đất nước này hưởng lợi như thế nào từ sự thay đổi này? Now, give me the keywords. We have country's economy and how, alright? Look at paragraph. Which paragraph? We have paragraph 3, right? And the keyword is country's economies. So this is also the clue to our answer. Now, this consequently will help develop the country's economy. Điều này chính là gì? Tức là sự thay đổi này do đó sẽ giúp phát triển nền kinh tế của các nước. So we can answer it or the country's economy will develop. So we have answered all 6 questions, right? Now, look at the answers once again and write down your notebook. Please open your notebook and write down the answer. I will give you some time. Bây giờ các em có thể chép bài vào vở. Cô sẽ cho các em số thời gian. Alright, have you finished? Let's come to another task, is get feeling. Bài tập tiếp theo của chúng ta chính là điền từ vào chỗ trống. This is summary. Read the text again and fill in the missing words. Chúng ta sẽ đọc lại bài khóa và điền vào những từ còn trống. So, in the reading task, we have read about changes in women's roles. Như vậy, trong bài khóa chúng ta đã thấy được sự thay đổi của vai trò của người phụ nữ trong xã hội.
So there is more involvement in education and gap number 1. Như vậy đã có sự gì ạ? Tham gia nhiều hơn của phụ nữ trong giáo dục và gì đó các em hãy điền vào. And the reading test also mentions the effects on family and economies. In family, for men, financial burden is gap number 2. For children, more care from who and learn to be more how. Alright. Như vậy trong bài đọc chúng ta cũng đã thấy được những cái sự tác động của cái sự thay đổi này lên xã hội và gia đình. Ở trong gia đình thì đối với người đàn ông, gánh nặng tài chính được như thế nào? Đối với con cái hoặc những đứa trẻ thì chúng nhận được nhiều hơn sự chăm sóc từ ai và học cách trở nên như thế nào. For economy, which economic sector is challenged first? That is the civic sector, right? And it helps country's economy what? Gap number 5. Như vậy đối với nền kinh tế thì lĩnh vực dịch vụ bị thách thức đầu tiên, và điều này nó giúp nền kinh tế của các đất nước như thế nào? Now, let's read the test again. I'll give you some time to do this task. Alright, have you finished? Now, let's check your answer. For gap number 1, looking back these sentences. Developing countries have witnessed enormous changes in their societies, and more fascinating one, no doubt, is the ever-increasing involvement of women in education and employment. So, we have the word for number 1 is employment. Now, gap number 2. Look at these sentences. With more women going out to work, the financial burden of the male breadwinner in the family will be reduced, right? So, for gap number 2, the answer is reduced. Number 3 and 4. This change will certainly be advantageous for children. They will get more affection and care from their fathers. They will also learn to be more independent since both parents will work. So here from number 3 and number 4, we can easily find the answer. So number 3, we have children get more care from fathers and learn to be more independent. How about gap number 5? Look at this sentence. This consequently will help develop the country's economy. Quite easy, right? So we have number 5, develop. Now you can write the words down or the summary, but you don't have to draw the images, right? Các em có thể viết lại phần tóm tắt này vào vở nhưng không cần trang trí hay là minh họa. Các em có thể minh họa theo ý của các em cũng được. Alright, have you finished? Now, look at paragraph 1 in the reading test. Look at the first sentence. We have developing countries have witnessed enormous change in their societies. Các nước đang phát triển đã chứng kiến những sự thay đổi to lớn trong xã hội của họ. Phần tiếp theo, chúng ta sẽ đến với một nước đang phát triển. Can you guess what this country is? This is Kenya, right? And where is Kenya? It is in Africa. Phần tiếp theo, chúng ta sẽ nghe một sự mô tả về sự thay đổi về vai trò của phụ nữ trong đất nước Kenya. Chúng ta sẽ nghe và điền vào chỗ trống với những thông tin còn thiếu. Now, first, look at the task.
what do you have to fill in? We just fill in the percentage. Chúng ta phải điền gì vào? Chúng ta chỉ cần điền số phần trăm. Thứ nhất, đó là số phần trăm của phụ nữ ở Kenya ở nhà như là các bà nội trợ vào 3 thời điểm năm 1995, 2010 và 2025. Phần thứ hai, chúng ta sẽ nghe số phần trăm của phụ nữ ở Kenya tham gia các trường đại học và cao đẳng vào năm 1995, 2010 và 2025. Now, listen. Back in the mid-20th century, Kenya was a more male-dominated society compared to today. Men were ahead of women in both education and employment, but the situation has changed a lot since then. More and more women work these days. They earn to support their families as well as to be financially independent. More women study nowadays. Higher education has witnessed a great rise in the number of women attending colleges and universities. Let's look at some figures. In 1995, 65% of Kenyan females stayed at home as housewives. This number dropped dramatically to 47% in 2010. It is predicted that this number will keep falling to around 30% in 2025. Only 22% of university students were girls in Kenya in 1995. 15 years later, in 2010, this number went up to 36%. Research shows that it will keep rising, and in 2025, about 48% of the student population will be made up of females. All right. Have you finished? Now, let's check your answer. Now, number 1 and number 2 and number 3, we will listen to check. Let's look at some figures. In 1995, 65% of Kenyan females stayed at home as housewives. This number dropped dramatically to 47% in 2010. It is predicted that this number will keep falling to around 30% in 2025. So for number 1, we have 65%. Number 2, 47%. And number 3, 30%. How about number 4, number 5, and number 6? Listen to check. Only 22% of university students were girls in Kenya in 1995. 15 years later, in 2010, this number went up to 36%. Research shows that it will keep rising, and in 2025, about 48% of the student population will be made up of females. So the answer for number 4 is 22%. Number 5, 36%. Number 6, 48%. Alright, did you have the same answer? If yes, congratulations. Now let's come to our homework. First, learn the new words by heart. Second, prepare for the next lessons. A closer look 1, page 61. That's all for today. Thank you and goodbye.